Rồi, chúng ta ngắm cái thảm cỏ xanh mướt mát này. Nhờ có mấy hôm mưa đấy. Quá đẹp. Chưa giờ nhìn thấy cái thảm cỏ như này. Thì những năm trước thì cứ cháy vàng khô thôi. Nhưng năm nay lại cái sức sống của cỏ vô cùng mãnh liệt. Nhiều khi tưởng đã chết cháy vàng rồi, thế mà chỉ cần cơn mưa thôi là xanh mướt ngay. Đẹp quá. Xanh mướt mát này. Trời ơi, khá nắng. Tiếng chim hót dễ thương ghê luôn. Giống hệt bản nhạc. Còn xanh rất nát rồi. Ngay cả những cây cũng rất là đẹp này. Trông như là tranh sơn mài này. Đi rất cao. Yeah, mấy trận mưa này.